Xin chào tất cả các bạn nha. Thì trước khi mà mình chia sẻ trong cái video clip này á, thì mình cũng có vài điều muốn nói đến cho tất cả các bạn. Thứ nhất á, là mình xin đính chính với tất cả các bạn một điều. Mình không phải là một vị luật sư về vấn đề di trú. Thứ hai, mình cũng không phải là một cái dịch vụ làm về di trú. Chính vì vậy thì đôi khi trong những video clip mà mình chia sẻ cho tất cả các bạn á, thì có những cái là nó hơi có cái sự là sai sót chút đỉnh đi, sai sót đi. Ok, thì nói cho dễ hiểu luôn là có một chút sai sót hoặc là có sự sai lầm. Nhưng mà đó không phải là một những cái điểm chính nằm trong cái video clip mà mình muốn truyền tải cho tất cả các bạn. Giả sử như mình nói cái này là nó có cái nó có điều kiện này, nhưng mà đôi khi mình quên, mình không nói rõ hết, cho nên là mình có cái sự một chút là có cái sự là sai sót. Điều này, cái sự sai sót trong lúc mình chia sẻ thì đã nói lên cái điều gì? Nói lên là mình không phải là một vị luật sư về di trú. Nếu mà một luật sư về di trú thì họ sẽ không có sai sót. Mình nghĩ là họ sẽ không sai sót, và lời nói của họ sẽ rất là có hạn chế. Mình không phải là một luật sư di trú. Chính vì không phải là một luật sư di trú, mình chia sẻ bằng cái tâm, bằng tất cả những cái gì mình hiểu. Mình tìm hiểu những cái thông tin, mình tìm tòi những cái thông tin để mà chia sẻ hết tất cả mọi những cái điều mà mình biết, mình tìm kiếm được, để chia sẻ để cho tất cả các bạn, để các bạn hiểu rõ rằng bây giờ ở nước Úc đang có những cái điều này đang xảy ra, và những bạn nào quan tâm về những cái điều đó thì mình sẽ tìm hiểu thêm sâu kỹ hơn về cái điều đó để chia sẻ lại cho tất cả các bạn. Đôi khi cái tìm hiểu của mình nó thực sự không phải như một luật sư là người ta sẽ nắm được cái luật, người ta biết được cái này cái kia để mà người ta chia sẻ các bạn. Nhưng trong cái lời nói của một luật sư di trú thì cái lời nói của họ cũng rất là hạn chế. Còn mình không phải luật sư, nhưng mà chính vì không phải luật sư, mình chia sẻ bằng tất cả cái tâm mà mình biết, bằng những cái sự hiểu biết của mình và cái tâm của mình dành cho tất cả các bạn. Đôi khi cái lời nói của mình nó không có phải là luật hạn chế như là một vị luật sư. Mình chia sẻ đôi khi tất cả những cái gì của mình hiểu, mình chia sẻ lại cho tất cả các bạn. Bởi vì sao? Mình không phải là chia sẻ cái này để cho tất cả các bạn biết rồi mình kêu các bạn làm dịch vụ với mình. Tại mình không phải là luật sư, cũng không phải là một cái nơi làm về vấn đề di trú. Cho nên chính vì vậy mình không có phải là muốn các bạn biết cái chuyện này rồi các bạn liên lạc với mình làm hồ sơ cho các bạn. Mình không có phải là vì mục đích là để là các bạn làm, nói chưa là nhờ mình làm dịch vụ để mình lấy tiền đi, đại khái là vậy đi cho nó dễ hiểu. Nói thẳng ra thì cho nó dễ hiểu, mình không phải là như vậy. Bất quá thì bây giờ ok, nói mình câu like câu view YouTube thì mình cũng không có cái ý là như vậy đâu. Nhưng mà nếu mà nó kiếm tiền YouTube, cái thời có, chẳng qua nó cũng trả được, nó không có bao nhiêu cả. Mình cũng nói thẳng với các bạn, nó không có bao nhiêu cả. Nhưng mà đâm ra cái này là một cái mình sở thích thôi, là một. Cái thứ hai nữa là mình muốn giúp đỡ mọi người tại Việt Nam thôi. Tại vì mình thấy cái tình hình dịch, các bạn nếu các bạn không biết, các bạn có thể coi những video clip khác mà mình có chia sẻ về cái tình hình dịch Covid tại Việt Nam trong cái kênh của mình. Đôi khi mình thấy là họ giúp đỡ cho người Việt mình cái này, giúp đỡ cho người Việt mình cái kia, mình có chia sẻ lại những cái bài báo đó. Nhưng mà rốt cuộc mình thấy được rằng người dân của mình không có được như vậy, không có được như vậy. Đâm ra thì mình không nói nữa là bởi vì không phải là mình sợ cái gì, mà bởi vì mình thấy là mình có nói gì đi chăng nữa thì mình thấy người dân nó cũng khổ, người dân cũng khổ chứ không được như vậy. Chính vì vậy thì mình không có nói nữa. Nó là như vậy. Thì lúc đó thì mình thấy cái vụ việc này ở nước Úc họ đang cần, thì mình tập trung vô trong cái này để mà giúp đỡ ngược lại cho người dân nào ở Việt Nam đang khó khăn. Đó là cái thực sự cái tâm của mình muốn giúp cho tất cả các bạn. Mình giúp, mình làm hết tất cả mọi gì mình muốn. Mình không giúp được bằng tiền bạc thì mình giúp tất cả những cái gì hiểu biết của mình. Mình không hiểu biết thì mình đi tìm tòi. Mình tìm tòi để có những cái kiến thức để truyền tải lại cho các bạn.
Nhưng mà các bạn làm cái gì thì các bạn cũng phải tới luật sư di trú hoặc là văn phòng dịch vụ di trú. Chứ mình đã nói với các bạn rồi, mình không có làm những cái giấy tờ hồ sơ hay là thay mặt các bạn mình làm. Mình luôn luôn nói như vậy. Mình chỉ chia sẻ những cái gì hiểu biết của mình dành cho tất cả các bạn mà thôi. Do cái sự mà đôi khi mà mình chia sẻ có cái sự nhầm lẫn hay là cái sự sai sót là bởi vì mình nói đi nói lại là mình không phải luật sư di trú, mình không phải làm những cái điều này để lấy tiền các bạn, mà những luật sư di trú họ chia sẻ các bạn là để các bạn biết họ chia sẻ cái lời nói của họ rất là từ tốn, rất là tiết kiệm lời. Thì khi các bạn biết họ thì các bạn sẽ tới nhờ họ tư vấn, và khi họ tư vấn, bởi vì họ là luật sư, họ tư vấn thì tất nhiên là họ sẽ làm dịch vụ cho các bạn. Cái đó là họ lấy phí. Người ta đặt học luật sư ra, người ta mở văn phòng luật sư thì người ta lấy phí. Cái chuyện là chuyện đương nhiên thôi, nó rất là đương nhiên thôi. Nhưng mà mình không phải là một luật sư, mình không có phải là tư vấn luật pháp cho các bạn, mình không phải tư vấn luật pháp, cũng không phải là khẳng định những cái lời nói của mình là luật pháp, và cũng không phải là mình nói các bạn là mình nói là đây là những cái điều của luật pháp, mà mình tìm hiểu những cái điều luật của chính phủ, những cái điều luật của một cái visa sắp sửa ban hành, và mình tìm hiểu cái cuộc sống bên này để mình chia sẻ cho các bạn. Những cái gì chia sẻ không phải là hướng dẫn luật pháp, không phải là tư vấn luật pháp, không phải, nó hoàn toàn khác biệt. Chia sẻ là chia sẻ những cái gì hiểu biết của mình dành cho tất cả mọi người, chứ không phải là tư vấn luật pháp, cũng không phải là nói về luật pháp để mà các bạn làm theo. Không phải vậy. Các bạn làm cái gì, làm giấy tờ, làm cái gì cũng phải qua luật sư, chứ mình không phải là một luật sư di trú. Chính vì vậy đôi khi cái lời nói của mình thì nó hơi, đôi khi nó hơi có cái sự nhầm lẫn. Đó là cái chuyện rất là đương nhiên thôi, mà nếu có điều đó thì mình rất là xin lỗi các bạn. Ok, thì đó là cái điều thứ nhất mình muốn chia sẻ. Cái điều thứ hai á, mình muốn giải thích thêm về cái video clip ngày hôm qua về vấn đề cái visa 403. Thực ra cái visa 403 á, là nó đã có rồi, nó có rất là nhiều dòng. Thứ nhất á, là dòng quan hệ quốc tế, thứ hai là công nhân thời vụ, thứ ba là thỏa thuận của chính phủ, thứ tư là cơ quan chính phủ ở nước ngoài, thứ năm là dòng đặc quyền và miễn trừ, thứ sáu là dòng lao động giúp việc, và cái thứ bảy này trong cái visa 403 là cái visa nông nghiệp. Thì bây giờ mình ví dụ các bạn là một bàn tay nó có rất là nhiều ngón cho nó dễ hiểu. Thì nó có là quan hệ quốc tế nè, công nhân thời vụ nè, thỏa thuận của chính phủ nè, cơ quan chính phủ nè, đặc quyền miễn trừ nè, lao động giúp việc nè, visa nông nghiệp. Đó, đây là cái visa 403. Visa 403 nó có rất là nhiều, nó nhiều ngón tay, giống như hai bàn tay chúng ta là cái visa 403 đi, thì cái visa 403 này nó có rất là nhiều mục ở trong này. Các bạn hiểu không? Thì bây giờ nó sắp sửa nó ra một cái mục thứ 7 là cái visa nông nghiệp. Nó cũng là visa 403 nhưng mà nó ra thêm một ngón nữa. Nó ra thêm một ngón nữa là cái visa nông nghiệp này. Nói như vậy các bạn dễ hiểu. Đó, thì hiện tại trong cái dòng lao động mà giúp việc hoặc là công nhân thời vụ, nó có công nhân thời vụ là có cái đợt đầu này nè. Cái đợt đầu sắp sửa qua là từ cuối tháng 12 cho đến là tháng 3 năm sau. Thì đó là công nhân thời vụ của những cái quốc đảo Thái Bình Dương. Thì nó cũng nằm trong cái ngón này. Thí dụ như bây giờ công nhân thời vụ nó nằm cái ngón này đi, thì bây giờ là nông nghiệp nó nằm ngón này, thì hai ngón này nó không liên quan gì với nhau. Ngón này với ngón này đâu liên quan gì với nhau đâu, nhưng mà nó vẫn nằm trong cái visa 403. Đó, thì mình giải thích như vậy để cho các bạn hiểu. Thì cái công nhân thời vụ này nó có cái độ tuổi là từ 21 đến 45 tuổi. Nhưng mà cái visa nông nghiệp nó không đề cập tới tiếng Anh và độ tuổi. Nó không đề cập ở đây, nó không đề cập về tiếng mình không thấy là nói về tiếng Anh, nhưng mà thấy về nó độ tuổi là từ 21 đến 45 tuổi. Còn cái visa nông nghiệp nó không có nói về tiếng Anh, cũng không nói về độ tuổi. Có nghĩa là hai cái visa này nó khác nhau, mặc dầu cũng là 403, nhưng mà hai cái này nó hoàn toàn khác nhau, nó không giống nhau. Các bạn hiểu hả? Nó không có giống nhau. Thì chính vì vậy á, là hiện tại bây giờ do
nước Úc đang cần cái người lao động rất là nhiều, cho nên sử dụng cái visa lao động công nhân thời vụ này để mà tuyển những cái nước quốc đảo Thái Bình Dương qua đây làm việc, thì họ sử dụng được cái này, mà trước đây họ đã sử dụng rồi. Thì bây giờ cái này nó đang trong cái quá trình ra một cái khung sườn. Bây giờ cái khung sườn các bạn cứ đơn giản các bạn nghĩ đi, một chiếc xe hơi, họ tạo ra một cái khung của xe hơi rồi, khung sườn của xe hơi rồi, nhưng mà họ tới Việt Nam, họ xem người Việt Nam lái xe bên tay nào, rồi họ tới Thái Lan xem lái xe bên tay nào, họ tới Malaysia, 10 nước ASEAN họ có cái cách lái xe bên tay trái hay tay phải. Đó là cái điều thứ nhất. Thứ hai nữa, họ thăm dò cái thị trường của Việt Nam. Họ nói là Việt Nam cần, tuy là thích xe mới xe đẹp nhưng mà muốn rẻ thì bây giờ không có thêm những chi tiết này vô, hoặc là những cái nước khác cần thêm những chi tiết đó vô. Thì sau khi họ đàm phán với 10 nước ASEAN rồi, mặc dầu họ đã sản xuất cái khung sườn của xe hơi rồi, nhưng mà để đàm phán hết 10 nước ASEAN nữa thì họ phải có cái sự nói chuyện hết tất cả 10 nước. Thì sau khi tổng hợp hết tất cả 10 nước rồi, họ về họ mới thêm thắt vô trong cái khung sườn xe đã có sẵn. Đó, họ thêm thắt rồi sau khi đã ok hết rồi thì bắt đầu họ sẽ sản xuất ra cái chiếc xe đó để mà phân phối trong 10 nước ASEAN. Thì ở đây cũng vậy, cái visa nông nghiệp này cũng vậy. Thì bắt đầu từ tháng 10 này, nước Úc họ sẽ tiến hành đi đàm phán với 10 nước ASEAN cho tới tháng 3, cuối tháng 3, hoặc là cho tới khi nào chấm dứt thì mình không biết. Nhưng mà bây giờ tới cái thời hạn là cuối tháng 3 đi, bởi vì cái đợt 2 là đã bắt đầu tháng 4. Thì bây giờ từ tháng 10 cho đến tháng 3 thì họ bắt đầu đàm phán với 10 nước ASEAN, để mà khi đàm phán rồi họ có những cái quyết định để mà khi về Úc họ ngồi lại họ bàn với nhau. Họ về họ bàn với nhau thì họ sẽ có những cái quyết định về cái visa nông nghiệp này, nó có thêm thắt những cái chi tiết gì nữa hay không. Thì đó là mình chia sẻ như vậy để cho các bạn được hiểu là cái visa 403 này nó đã có trước đó rồi, nhưng mà nó có rất là nhiều ngón. Bên bàn tay của mình nó có rất nhiều ngón, nó có rất là nhiều dòng. Thì bây giờ thêm một cái dòng nữa trong cái visa 403 này để cho các bạn hiểu thêm rằng cái visa 403 này với visa công nhân thời vụ á, nó khác nhau chứ nó không giống nhau, để cho các bạn hiểu ha. Rồi đó là như vậy. Rồi cái visa nông nghiệp này sẽ có hiệu lực sau khi đã đàm phán song phương với 10 nước ASEAN. Rồi sau đó là sẽ là có cái visa này mà 10 nước ASEAN sẽ tham gia vào bắt đầu tháng 4 năm 2022, đúng rồi, là năm tới. Thì mình cũng rất là hy vọng là cái visa này nó không đòi hỏi tiếng Anh và độ tuổi. Nhưng mà mình luôn khuyến cáo các bạn và mình luôn nhắc nhở các bạn là không phải là không đòi hỏi mà các bạn không học. Để mà tốt cái tương lai của mình, tốt cái cuộc sống sau này của mình thì các bạn nên học tiếng Anh. Những bạn nào lớn tuổi thì các bạn nên học, được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Được bao nhiêu hay bấy nhiêu thì các bạn cứ học. Còn những bạn nào trẻ tuổi thì các bạn học lấy bằng được, các bạn cứ học. Để thí dụ như các bạn có bằng rồi, các bạn có cái này rồi, sau này vấn đề mà xin thường trú dân hoặc là lên một cái công việc nào đó cao hơn với mức lương cao hơn thì các bạn nó cũng tốt thôi, chứ không có gì mà gọi là không tốt cả. Cho nên học tiếng Anh là một cái mà các bạn cần thiết phải học. Thì mình cũng khuyến khích tất cả các bạn như vậy. Ok, thì mình thứ nhất là mình cũng xin nói các bạn để các bạn dễ hiểu được là mình không phải là một luật sư di trú. Đôi khi mình có những cái sai sót, cái đó là mình không có thể nào tránh khỏi. Ok, nếu mà có sai sót thì mình sẵn đây thì mình cũng xin lỗi cho xin lỗi tất cả các bạn ha. Ok, rồi mình muốn giải thích thêm về cái visa nông nghiệp với cái clip ngày hôm qua, bởi vì mình có thấy comment của tất cả các bạn thì mình mới làm cái clip này trước khi mình đi làm để mình gửi đến cho tất cả các bạn. Ok, thì nhưng mà các bạn nên nhớ một điều là mình không có đi chung với một người thân nào trong gia đình của mình cả. Có thể là không có đi chung đâu nha. Tại vì ở đây họ nói là đơn cá nhân của một người thôi. Khi mà anh nộp hồ sơ là anh có giấy kết hôn hay không, đó là chuyện thứ nhất. Thứ hai, mình không biết là vấn đề anh em trong gia đình đó có đi chung được với nhau không. Cái này mình chưa có tìm hiểu, cho nên mình cũng không có dám chắc là có đi chung với nhau được hay không. Có thể điều này mình sẽ tìm hiểu, hoặc là có thể là những cái luật sư làm di trú cho các bạn sau này á, thì họ sẽ biết điều đó. Thì lúc đó thì các bạn sẽ, theo mình nghĩ là
vợ chồng con cái không đi chung thôi, còn cái chuyện anh em là cá nhân với nhau. Giống như bên này vậy, anh em là anh em, vợ chồng là sống chung nhà, anh em là anh nơi em nơi. Mình nghĩ là anh em thì mình nghĩ là có thể được, mình nghĩ là có thể được. Thì theo mình nghĩ là cái hồ sơ là vợ chồng thôi à, còn riêng về vấn đề anh em có đi chung được hay không, theo mình nghĩ thôi nha, là có thể được. Thì lúc đó các bạn muốn chính xác thì các bạn nên hỏi cái dịch vụ di trú mà sau này mình sẽ chia sẻ các bạn. Các bạn tới đó các bạn hỏi. Việc làm của các bạn bây giờ chỉ làm hồ sơ cá nhân của mình thôi, đừng đóng tiền bất cứ dịch vụ nào đã nói các bạn là giữ chỗ hay là đã có chủ bảo lãnh hay như thế nào đó. Mình sẽ giải thích cặn kẽ sau và những cái video clip sau về những cái điều đó. Ok, thôi mình xin phép chào tạm biệt các bạn, mà mình đi làm ha. Ok, bye bye tất cả các bạn, bye.